Kiểu mà cô chú cũng biết là lấy chồng sang môi giới thì mình đăng lên giống như là cái món hàng vậy đó, nguyên một cái trang web nha. Tiên là Tiên tin vào duyên số. Ở Việt Nam mình á, đặc biệt là những cái vùng thôn quê như là miền Tây quê Tiên nè, hễ mà nói ai mà có con gả nước ngoài á là coi như là rồi, nghĩ là nhà đã giàu lắm, thế nào năm sau cũng lên nhà lầu xe hơi. Thật sự thì sâu bên trong mọi người đâu có biết là những cô gái đó sang đây phải sống như thế nào, phải làm việc thế nào, và họ phải đánh đổi những cái gì để mà gia đình của họ Việt Nam được như vậy. Trong video ngày hôm nay thì trong lúc làm việc nhà, Tiên sẽ chia sẻ với bà cô chú 3 câu chuyện về 3 phận đời của 3 cô gái đi lấy chồng Nhật sang đây, nằm đòn chung với Tiên cái thời mà năm 2015 được mai mối. Thì không phải riêng về 3 cô gái này đâu, mà trong cái đoàn Tiên đi á, ngôi nhà chung mọi người ở á, thì tới mấy chục cô lận. Nhưng mà mỗi cô thì mỗi số phận khác nhau, Tiên chỉ liên lạc được với 3-4 cô thôi. Tiên mong là sau video này thì phần nào bà cô chú có thể có cái nhìn tổng quát về những chị em mà lấy chồng sang nước ngoài này, cuộc sống mưu sinh cũng như là cuộc sống gia đình với người Nhật như thế nào. Còn bây giờ thì Tiên xin kính mời ông bà, cô chú, anh chị và các bạn cùng xem video ngày hôm nay với Tiên. Tiên xin kính chào ông bà, cô chú, anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh Kotaki Family, cuộc sống ở Nhật của gia đình Tiên. Bà cô chú, anh chị và các bạn đang xem video của gia đình Tiên tại thành phố Nagoya, tỉnh Aichi, Nhật Bản. Tiên xin phép giới thiệu tí xíu về bản thân của Tiên nha. Nếu như mà cô chú lần đầu xem video của Tiên thì có thể hiểu thêm về Tiên. Tiên năm nay là cũng hơn 30 tuổi rồi, và quê Tiên là ở miền Tây, Cần Thơ. Chồng Tiên thì năm nay cũng ngoài 60. Tiên ở Nhật đến nay là cũng gần 10 năm rồi. Cái ngày đầu tiên mà Tiên đặt chân đến Nhật á, là vào mùa thu năm 2015. Ở Nhật thì bà cô chú cũng biết là có 4 mùa xuân, hạ, thu, đông. Nhưng mà mỗi mùa sẽ có một cái ngày khởi điểm khác nhau. Ví dụ như 4 năm về trước thì cái ngày lập xuân sẽ là ngày 4 tháng 2. Nhưng mà năm nay không hiểu tại sao lại sớm hơn một ngày, là ngày 3 tháng 2. Thì vào ngày lập xuân, trước ngày lập xuân á, sẽ có ngày là Setsubun. Nếu mà dịch ra tiếng Việt mình á, là ngày tiếp phân. Thì ngày đó là mọi người có thể xem như là ngày đêm giao thừa năm cuối năm của mình như bên Việt Nam. Vào ngày này thì mọi người sẽ dùng đậu nành để mà ném con Oni, hay còn gọi là con yêu quái, con quỷ, và lại Fuku là vị thần hạnh phúc. Khi mà mình ném con Oni, con quỷ á, thì con quỷ sẽ đứng ở ngoài, mình ném đậu vào nó, giống như là mình xua đuổi hết những cái gì xấu xa, cái gì tồi tệ của năm rồi đi ra ngoài. Và Fuku thì mình cho đứng trong nhà, mình ném vào Fuku là hạnh phúc. Thì năm mới bước sang, những cái điều hạnh phúc cũng sẽ đến vào gia đình của mình. Bữa nay thì Tiên được nghỉ, không có đi làm. Công việc hiện tại của Tiên là làm ở Konbini, tiếng Việt mình dịch ra là cửa hàng tiện lợi 24 giờ á. Thì lý do mà Tiên chọn công việc này là gần nhà, với lại là thời gian cũng linh hoạt. Ở bên đây nếu như mà mình có con nhỏ mà mình xin đi làm dài á, rất là khó. Cái khả năng mà được nhận cũng thấp lắm. Tại vì người ta biết là khi mà mình có con nhỏ, con sẽ hay bệnh nè, và sốt này kia, bắt giờ thì mình sẽ xin về. Nếu mà mình xin về á, thì không có ai thế vào cái chỗ của mình. Tại vì bên đây khi mà làm là người ta sẽ sắp xếp cái giờ chính thức luôn.
Còn như công việc ở cửa hàng tiện lợi của Tiên á thì mình có thể linh hoạt hơn. Ví dụ như bữa nay đang làm mà ngày mai bất chợt mình có chuyện gì mình xin nghỉ á, người ta cũng có thể sắp xếp được. Và mỗi tháng mình sẽ được thay đổi lịch khoảng chừng 2 lần. Nên nếu mà nói về công việc phù hợp cho các phụ nữ nội trợ á, thì đây là công việc phù hợp nhất. Lúc mới sang Nhật thì Tiên hoàn toàn không có biết tiếng gì hết, chỉ biết vài câu chào hỏi à. Ở bên môi giới lúc mà ở nhà chung á thì cũng có học 6 tháng, nhưng mà cái đó chỉ là cái phong bạc. Người ta chủ yếu là người ta nhận tiền của chồng mình thôi. Còn cái việc mà mình học hành sao hoặc là sinh sống sao, cái đó thì người ta không có quan tâm. Cũng may là sang đây Tiên gặp chồng Tiên cũng là người tốt. Chồng Tiên cũng giúp đỡ Tiên rồi cho Tiên đi học này kia. Trong vòng khoảng chừng 1 năm thì Tiên đã lấy được chứng chỉ. Rồi sau đó thì Tiên đi làm ở cửa hàng miễn thuế. Thì cửa hàng đó là bán hàng cho người nước ngoài, bán những cái đồ điện tử. Làm ở đó thì 1 tháng Tiên cũng được đâu khoảng chừng hơn 20 triệu. Tỷ giá thời điểm đó là 1 giờ khoảng chừng 200 mấy ngàn. Còn bây giờ thì 1 giờ khoảng chừng 100 mấy thôi. Lúc đó thì do mới sang Nhật nên gia đình Tiên cũng còn khó khăn nhiều lắm. Đa phần là Tiên chi tiêu về cho gia đình. Rồi về sau khoảng chừng 1-2 năm thì Tiên bắt đầu mang bầu và có con. Và Tiên xin nghỉ. Rồi cứ tiếp nối Tiên đi làm ở các cửa hàng tiện lợi. Và cho tới thời điểm bây giờ luôn, Tiên vẫn làm ở cửa hàng tiện lợi này. Còn như những người bạn của Tiên thì cũng không có được như vậy. Chồng thì cũng không có cho đi học hoặc là tập trung vào kiến thức nhiều, mà thay vào đó là cứ cho vợ ở nhà hoặc là cho vợ đi làm cái gì đó để mà kiếm tiền phụ giúp. Sau đây thì Tiên sẽ chia sẻ với bà cô chú thực tại về một vài người bạn mà Tiên biết được nha. Tiên phơi cái này xong cái Tiên kể cho bà cô chú nghe là cái lúc mà Tiên nằm đòn á, ở miền Tây Tiên hay gọi là nằm đòn. Mới đầu là Đài Loan là nhiều, về sau này mới là Nhật, thì Tiên có chia sẻ rồi đó. Thì cái lúc mà Tiên đi nằm đòn á là cũng nhiều cô gái Việt Nam lắm, mà có bé nhỏ tuổi hơn Tiên nữa. Cái bé mà cùng nằm chung đòn với Tiên á là phải tự đi một mình. Chồng bé đó nói là do là công việc bận quá nên không có về rước được. Còn như chồng Tiên á, là chồng Tiên qua tới nơi luôn, tới nơi rước rồi về nhà này kia. Về nhà Tiên thưa ông bà, rồi thưa cha, thưa mẹ này kia, nó dẫn Tiên đi. Rồi hứa với gia đình là chăm sóc đàng hoàng. Thì chồng Tiên thì được như vậy. Còn bé mà đi chung á, thì là nó phải đi một mình. Mà sang đó là điện thoại đâu có xài được đâu. Thì sau đó là khi mà qua tới nơi xong xuôi hết, nó nói trời ơi, nó tưởng đâu là nó bị lạc luôn rồi. Bé đó là cũng tên cùng với Tiên luôn, cũng là tên Tiên nữa. Lúc đó hình như là mới có đâu 18 tuổi gì đó, 18-19 gì đó. Là mới vừa đủ tuổi để mà thành người lớn thì lấy chồng, là cha mẹ bắt là phải đi nằm đòn lấy chồng, tại vì nhà khổ quá, không còn cách nào khác. Nói là không muốn nhưng mà biết làm sao giờ, thấy nhà khổ cực vậy đó cũng không đành lòng. Nói là chồng nói thì cũng không hiểu. Cái còn một câu nó bay lại, chồng Tiên không có chịu, nói bay lại nó làm tổ, nó ị tùm lum la. Rồi cái một khoảng thời gian sau á, trong khi là Tiên thì cũng ổn thỏa này kia, Tiên cũng được chồng Tiên cho đi đến mấy cái chỗ mà dạy học á, và lên cái trung tâm Nhật ngữ ở tuốt cái vùng thành phố Nagoya luôn. Nhà Tiên thì xích Tiên tí xíu, học là 1 tháng nó cũng khoảng chừng gần 20 măng, thì tương đương ra tiền Việt mình cũng thời điểm đó là cũng khoảng chừng 40 mấy triệu. Nhưng mà chồng Tiên nói là Tiên xin đi làm, tại vì nó là nhà cũng khổ vậy đó, cần phải có tiền để mà chi trả này kia. Ông thôi người ta lợi, người ta đốt nhà luôn. Thì chồng Tiên nói á, bây giờ đi làm thì dễ vậy đó, nhưng mà suy nghĩ đến tương lai á, bây giờ làm thì dữ lắm. Mà đi làm công nhân gì, ví dụ làm mấy cái hộp bento là mình để cơm vô hộp đồ ăn gì nè, cái đó từ sáng chiều mình đứng mình làm hoài đó, mình bán sức lực của mình thì dữ lắm, tháng cũng được chừng 20 mấy 30 mấy 40 triệu dữ lắm nếu mà tăng ca. Rồi tương lai lâu dài như thế nào
chung lẽ làm hoài gì sao chịu nổi. Rồi mà nếu mà lúc mới sang mình không học tiếng á thì về sau là khó, rất là khó để mà học. Chồng Tiên nói là làm gì chăng nữa, 2 năm đầu, 1 năm đầu, 2 năm đầu học tiếng giùm đi. Rồi chồng Tiên sẽ cho một vài triệu để mà gửi về cho gia đình xoay sở, rồi Tiên cố gắng Tiên học. Rồi sau này là Tiên biết tiếng rồi. Còn bé đó thì khác. Bé đó là chồng không cho đi học luôn. Qua đây là chỉ là ở nhà thôi đó. Ở nhà rồi chỉ là làm cơm này kia thôi, rồi ở nhà trong nhà đợi chồng về. Đi đâu có không có đi. Mà chồng bé đó cũng không có xe cộ hay là gì chứ, có chiếc xe đạp không mà. Đi làm thì đa phần là đi bằng xe điện. Rồi nó nói sang đây cái gì đâu mà thấy nó khổ quá. Thà bên Việt Nam đó, nó ăn mắm ăn muối chung gia đình nhưng mà còn vui. Bên đây không ai nói chuyện với nó hết trơn. Thì chồng thì sáng đi làm tới tối khuya mới về. Còn mẹ chồng thì lúc nào cũng nhìn nó như là một người ăn trộm vậy đó. Xong cái nó gán nó được năm, cái chồng cho về. Chồng cho về xong là mà cũng không có cho tiền, nó mà về nó phải nhờ người chuyển tiền qua, nhờ gia đình ở bên Việt Nam á, là chuyển tiền qua để mà mua vé đi về, với chồng cũng không cho tiền nữa, không cho đồng bạc gì chứ, nguyên cả 1 năm trời làm vợ. Rồi xong cái đi về bển được là trốn luôn, không sang nữa, cắt đứt liên lạc này kia luôn. Mà Tiên nghĩ là chồng chắc là cũng biết tới cái viễn cảnh đó rồi, là thấy là cũng không có tìm kiếm gì hết trơn. Rồi cũng có điện bên môi giới, Tiên nghe nói là cũng có điện trên môi giới, chồng điện tìm, nhưng mà rốt cuộc là nói là nó không qua nữa. Rồi cũng xong. Thế là một chuyện tình đi. Cái chuyện đó thì nó còn đỡ, thì là hai bên thì cũng không có gì, con bé đó nó thiệt thòi thôi. Chợ bên chồng thì cũng không có ảnh hưởng gì, chỉ mất cái tiền lúc đầu đưa cho mai mối khoảng chừng tính ra tiền Việt mình cỡ 400-500 triệu ạ. Tiên mới vừa phơi đồ xong, giờ Tiên kể cho một cô chú nghe tiếp nha. Thì thêm một câu chuyện nữa, câu chuyện này nó mới linh đình dữ nè. Cái này là bé này là cũng ở cùng với cái thành phố của Tiên luôn, là thành phố Nagoya. Thì giờ quê của bé đó là ở Kiên Giang á. Lúc mà nằm đòn thì hai chị em cũng thân thiết với nhau lắm. Mà cái lúc bên Việt Nam bé hiền lắm kìa, nói chung là nói chuyện ngây ngô dễ thương lắm. Nhưng khi mà em sang Nhật xong, em sang trước Tiên đâu mấy bữa gì đó, sang sau Tiên mấy bữa. Cái lúc mà Tiên gặp bé đầu tiên á, là nguyên một cái sự thay đổi hoàn toàn hết. Từ cái cách nói chuyện đến cái cách mặc đồ khác xa so với con người ở Việt Nam luôn. Thì con không biết vì sao mà có sự thay đổi vậy trong mới có mấy bữa. Thì bé đi với lại ba chồng của bé thì bữa đó đi làm. Bé đó nó có phước hơn Tiên lắm. Ba chồng có nhà riêng nè, rồi chồng cũng có nhà riêng nữa, xe cộ này kia đầy đủ hết. Nói chung là nhà khá giả là giàu đó. Rồi ban đầu bé cũng có tình cảm, nhưng mà về sau không biết vì sao đó, tâm sự với Tiên là chê chồng không phải là người đàn ông trong gia đình nè, không có cố gắng rồi cầu tiến này kia nè, công việc thì cũng lờ mà làm về trễ. Nói chung là bất mãn, không có chấp nhận được cái sự thật hiện tại của chồng. Thì chính vì cái nguyên nhân đó bắt đầu xảy ra những cái mâu thuẫn với nhau. Nhưng mà ba chồng thì hết sức can ngăn luôn. Nhưng là bé gia đình bên Việt Nam là biết là khó khăn nè, cũng bé đó cũng nói với cha chồng, nói là nhà con bệnh khó khăn đó, giờ cha có dư không cho con mượn, nói là cho mượn nha. Lý do mà tại sao mà Tiên biết cái chuyện này á, là ba chồng của bé đó hẹn chồng Tiên ra về sau này, khoảng chừng 2-3 năm sau này, hẹn chồng Tiên ra để mà nói chuyện. Tại vì cũng là lấy vào việc như là con trai của bác á, nên có cái gì để đồng cảm. Hẹn chồng Tiên ra nói là hỏi Tiên có vậy không, có phải là cô dâu Việt nào sang đây là bên Việt Nam cũng là mắc nợ hay không, rồi qua đây với cái mục đích chỉ là muốn moi tiền của gia đình chồng hay không. Để mà có cái cuộc nói chuyện đó là bác nói là bác đã suy nghĩ rất là nhiều luôn. Và cô bé này đã rất là nhiều lần rồi ly hôn, rồi nói nếu mà không muốn ly hôn thì phải cho mượn tiền để lo cho gia đình chứ, để mà chưa có đi làm, rồi làm cũng không có nhiều tiền nè, rồi mới vừa tốt nghiệp 12 xong là đã lấy chồng sang đây, cái tuổi xuân cũng không có, nói đủ thứ than đủ thứ trên trời giờ, nói muốn là phải đưa tiền để mà chăm lo cho gia đình bệnh thì mới lại sống tiếp ở đây. Xong mới cũng nghe lời cũng đưa tiền. Rồi vài tháng sau, đầu năm sau ở đi với nhau, xong rồi cũng lên cái chuyện y gan gì nữa là cũng muốn đòi tiền. Nếu mà trong trường hợp mà là Tiên với lại chồng Tiên thì không thể nào mà Tiên chấp nhận cái cô bé đó được. Và cái chuyện nó sẽ dừng ngay tại cái thời điểm mà xin tiền đầu tiên luôn. Cha thì thương con trai thì quỵ lị vui vợ.
rồi cũng ký tên vô y gan, bé nói gì là nghe y gan hết trơn vậy đó. Tiền bạc gia đình không còn cái gì hết. Trước đó là bé đó là có bạn trai rồi, Tiên thấy chụp hình cũng đăng Facebook này kia, cái bắt đầu Tiên mới vợ Tiên hỏi, tại vì chồng Tiên khi mà kể lại chuyện đó là cô bé đó cũng chưa có biết là có cái cuộc nói chuyện đó giữa ba chồng ở đây, chồng Tiên và chồng Tiên và Tiên. Cái Tiên mới vợ hỏi ủa sao em đăng cái hình này với anh này là sao, nó là sao, nó nói là bạn. Tiên mới nói là chồng chị đã nói chuyện với ba chồng của em về chuyện của em rồi, là từ ngày hôm đó là lóc bạn Tiên luôn. Thì bây giờ Tiên biết thì sau khi mà cha chồng ký với đó thì về sau đó là em đã xin được cái visa bình trú, thì cái nộp cái hồ sơ ly hôn. Trước đó thì chưa có đăng ký liền tại vì chưa có cái visa. Còn một bạn nữa thì bạn này cũng hơi đặc biệt một tí, sướng nhất trong tất cả hội chị em của Tiên luôn, là cái ngày đám cưới là cũng linh đình hoành tráng lệ, là vàng dòng này kia, là đòi cái gì là chồng cho hết trơn, cái đó dữ lắm, nhiều dòng vàng luôn. Tiền như mấy bạn kia thì không có được cái điều đó. Bạn này là hội tụ đầy đủ những cái gì mà tốt nhất của người chồng, rồi bản thân bạn đó cũng tốt luôn, đẹp gái xinh gái, chồng thì cũng là phó giám đốc, dưới giám đốc, phó giám đốc. Thì sáng cũng đi làm giờ hành chính rồi xong về. Con cái là cũng không có lịch lãm đẹp trai như là hot boy này kia, nhưng mà rất là trẻ, đâu khoảng chừng ba mấy à. Bé đã nói với Tiên là sáng em vẫn có thể bình thường là em hôn chồng em trước khi mà chồng em đi làm, em ôm ấp, thì chồng em về thì em cũng ôm ấp này kia, nhưng mà thật sự sâu bên trong em luôn á là em không có một miếng tình cảm với chồng em chứ, mặc dù là chồng em rất là tốt. Cuối cuộc là một ngày nọ bé mua vé đi về Việt Nam rồi trốn luôn, để mà mình gặp được một người nào đó mình kết hôn. Theo như Tiên nghĩ nha, là tất cả là do duyên số hết, không phải là mình muốn là được. Tiên tin vào duyên số. Khi mà chồng Tiên trước khi kết hôn với Tiên là có xem bói bài tarot ở Hawaii, thì cô đó là cô người Nhật. Cô nói là trong năm nay là anh sẽ lấy một người vợ khoảng tầm 20 mấy tuổi, mà người vợ là người vợ nước ngoài. Hai người là có duyên với nhau tiền kiếp, nói chung là mắc nợ nhau đó, nợ nhau từ kiếp trước đến kiếp này là hai chồng sẽ gặp nhau. Thì đúng như gan vậy luôn, chồng Tiên về Việt Nam xem trên mạng lướt đưa cái khuôn mặt mình lên. Cái lúc mà trước khi nằm đầu thì người ta phỏng vấn mình là quay để cho có cái video là cái thân hình có toàn diện hay không, cách nói chuyện sao, tính tình sao, mặt mũi sao á, để cho mấy ông bên đây ông lên mạng chọn, giống như là chọn canh, chọn cá, chọn cơm, chọn cá, chọn thịt gì. Thì Tiên cũng nằm trong cái số đó. Thì trước khi mà chọn Tiên là chồng Tiên đã chọn một cô gái khác. Cô đó Tiên biết mặt, dốc dáng cũng cỡ Tiên vậy đó, cái khuôn mặt cũng na ná. Tiên với bạn đó cũng khuôn mặt cũng hơi na ná, thì chọn bạn đó đó, rồi gặp mặt nói chuyện. Nhưng mà bạn đó thì chê chồng Tiên già quá. Tiên với bạn đó cũng đồng tuổi nhau luôn, chê chồng Tiên già quá không chịu. Trước đó là nói Tiên nói chồng nước ngoài là Tiên không có chịu nha. Nhưng mà sau đó thì Tiên thấy hoàn cảnh gia đình người ta lại chửi băm mắng nợ nần này kia đó, chịu không nổi. Thì Tiên mới là quyết định Tiên đi để mà cho gia đình của mình có đồng ra đồng vô qua khỏi cái khó khăn đó. Thì nó nói xong là Tiên liền, nói đi, ngày mai Tiên xuống liền, và chiều nay cũng được nữa. Thì xong là Tiên gấp rút chạy về đi xuống Cần Thơ. Thì chồng Tiên lúc đó kiểu là bị người ta từ chối rồi đó, nên là cũng hơi bị sốc. Rồi xong cái chồng Tiên gặp Tiên là tự nhiên có cảm tình luôn. Chồng Tiên nói là khi mà gặp Tiên á, là có cái gì đó thôi thúc nó là phải cưới Tiên mới được. Không biết cái gì nữa mà tự nhiên gặp rồi là nói là bắt buộc là muốn là phải cưới. Là gặp nhau xong rồi tối đó thì có đi ăn uống này kia, thì chồng Tiên thông dịch ra nói là cầu hôn Tiên, nói là tôi muốn cưới bạn làm vợ, bạn có chấp nhận làm vợ của tôi không? Trời ơi, tự nhiên là đang ăn cái có cái tin nhắn đưa cái màn hình điện thoại nhắn tin trọng cho mình cũng mắc cỡ. Mà mình đó giờ có biết yêu đương là cái giống gì đâu, tự nhiên nói thì kiểu đâu chứ nó thì cũng không có cảm giác gì chứ, cũng không biết cái chuyện gì nó xảy ra nữa. Thì trong tâm lý của mình là lấy ai cũng được, nói chung là nhanh đi bảnh, nhanh để mà kiếm tiền trả nợ cho gia đình. Là nói nhìn xong chồng Tiên nói, chồng Tiên cái mặt hớn hở lên liền. Rồi thì xong cái chồng Tiên cũng đi về, thì xong cái hẹn ngày này kia qua lại, rồi đám cưới, rồi xong Tiên sang Nhật. Tiên có cuộc sống hiện tại bây giờ, tới thời điểm tại bây giờ nói về cái đám cưới của Tiên thế nào Tiên cũng không nhớ nữa. Nó có cái gì đó thoáng, nó cái dèo qua cái là xong.
Đó là đám cưới là một ngày hạnh phúc, nhưng mà riêng Tiên là Tiên không biết cái gì ai trong ngày đám cưới đó vui vẻ hạnh phúc ăn uống ngon ngon chứ Tiên không biết chứ. Tiên biết là đứng trên khán đài ai dưới gì chụp hình chụp rồi kêu Tiên làm gì Tiên làm đó, kêu đưa tay ra đeo nhẫn rồi đưa, thì kêu lại mấy bàn cô chú chụp hình mình đưa. Tiên được con cái là cái nụ cười của Tiên rất là tươi, là dù không biết chuyện gì đang xảy ra đây chăng nữa thì tới bạn nào chụp hình Tiên cũng cười. Là cô chú thấy là nếu mà có xem cái album có Tiên, hình của Tiên là hình nào Tiên cũng cười, hình nào Tiên cũng đẹp hết trơn, nhưng mà Tiên không biết chuyện gì xảy ra đó nữa, không biết đám cưới là cái gì luôn. Kiểu nó cũng chớp khó, nó mắc cười. Nhưng mà bù lại hiện tại thì sau qua nhiều bão tố giông tố thì bây giờ là cuộc sống hiện tại của Tiên cũng ổn, rất là biết ơn chồng Tiên đã đến, ông trời ông cho chồng Tiên đến với Tiên để mà cứu giúp gia đình. Em trai Tiên cũng học hành đàng hoàng, bây giờ thì gia đình Tiên cũng ổn, chồng Tiên cũng có điều kiện để mà lo cho mẹ Tiên, báo hiếu với lại chăm sóc gia đình hết lòng hết dạ gia đình nhỏ này của Tiên. Cho mọi người có một cái số ha, là cái cô dâu Việt mà lấy chồng nước ngoài thì mà cô chú thấy là dù có giàu có hay là sao chăng nữa, vẫn có cái gì đó người ta vẫn có cái khổ tâm ở trong đó, rồi có những cái điều mà người ta trăn trở người ta phải lo, ai cũng vậy chứ. Xung quanh đây nó xa lạ lắm, đây không phải là Việt Nam, nên là dù có tới mức nào chăng nữa nó vẫn có cảm giác là chơi vơi lắm. Mình ở trong nhà 4 góc thế này nè là mình thấy là an toàn, nhưng mà khi mà bước ra ngoài em thấy là lúc nào cũng không có an toàn chứ. Mà để thoát ra cái vùng đó, cái vùng an toàn thì nó cũng sợ lắm, tại vì mình không biết chuyện gì xảy ra với mình, đây không phải là đất nước của mình, thì có chuyện gì mình cũng không biết cầu cứu ai á, tự bản thân thôi. Nên là bà cô chú khi mấy cô dâu Việt mà đăng lên thế này, đăng video thế này, chia sẻ thế này nè, bà cô chú xem rồi bình luận này kia, đó cũng là một cái mà kiểu có thể tâm sự được á. Thì Tiên nói này là như là Tiên tâm sự với mọi cô chú, với trước đó Tiên chưa làm YouTube là có chuyện gì là Tiên cứ gù Tiên không nói với ai đó, giờ Tiên ít tâm sự với gia đình lắm. Đấy, cứ gặm nhấm chứ mình không có ai để mà tâm sự. Giờ thì làm YouTube thì được cũng đỡ, mà thỉnh thoảng mà tâm sự quá thì đôi khi nó cũng có cái này cái kia. Nhưng mà suy cho cùng thì những cái gì mà Tiên chia sẻ ở đây là tất cả cuộc sống thiệt ở đây. Những cái điều mà các cô dâu Việt ở đây hay là ở nước ngoài, Trung Quốc, Mỹ này kia cũng y gan vậy đó, là Tiên rất là biết ơn bà cô chú lúc nào cũng xem video như thế này nha. Vừa có bạn, có thể gọi là bạn, chia sẻ với Tiên, động viên Tiên, thì xem ủng hộ Tiên cũng có được vài đồng thu nhập để mà lo cho gia đình. Cái điều đó là cái điều mà Tiên cảm thấy Tiên may mắn. Thì Tiên chia sẻ cũng dài, video bữa nay Tiên xin phép kết thúc ở đây. Cảm ơn bà cô chú rất là nhiều xem hết video ngày hôm nay của Tiên.